Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dương Dê và mình là Adrian Kha đây. Hôm nay thì mình sẽ trên tay cái chiếc Vsmart Star 4 và review cho các bạn phiên bản VUS 3.0 mới nhất được tìm kiếm từ Android 10. Và mình cũng xin cảm ơn Hoàng Hà Mobile đã hỗ trợ cho mình sản phẩm này để thực hiện video. Mọi thông tin chi tiết thì các bạn cứ truy cập vào đường link mình đã để ở phía bên dưới mô tả của video nhé. Chiếc máy này thì hiện tại đang có một mức giá rất rẻ luôn. Trước đây thì mình đã từng review cho các bạn phiên bản beta của VUS 3.0 rồi và mình thấy rằng là nó cũng có những cái cập nhật nó đáng để chúng ta phải chú ý đó. Trên cái phiên bản VUS 2.5 thì nó sẽ không có cho chúng ta là cái hình này đâu các bạn à. Đó, ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng là màu sắc của nó rất là đẹp luôn. Nhìn chung thì về cái mặt giao diện các bạn sẽ thấy rằng là những cái ứng dụng này nó đã được bo cong hơn rồi, trông nó sẽ hiện đại hơn và nó tối ưu, nó giảm đi cái độ nổi khối. Trước đó thì các bạn sẽ thấy này, trên cái phiên bản VUS 2.5, ở đây thì mình sẽ so sánh cho các bạn luôn. Thì các bạn sẽ thấy rằng là nó cứ đi theo một cái dạng gì đó hơi nổi nổi này. Tất nhiên là không phải cái kiểu nó nảy như thế này mà các bạn sẽ thấy là nó cứ hơi nổi ra bên ngoài, nó theo cái kiểu là 3D ấy. Còn cái xu hướng ở thời điểm hiện tại thì nó đi theo cái dạng phẳng, trong thì nó sẽ hiện đại hơn rất nhiều. Ngoài ra thì những cái giao diện bên trong nó cũng đã được cải tiến hơn rất nhiều. Ví dụ như là trong cái mục app cài đặt ở đây, các bạn sẽ thấy này. Đối với lại trên phiên bản VUS 2.5 thì các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ đi theo một cái dạng đó chính là viền rỗng, chứ nó sẽ không đặc như là trên phiên bản VUS 3.0. Ở đây tuy nhiên thì các bạn sẽ thấy rằng là đây, về cái phần hiển thị thì các bạn sẽ thấy này, giao diện bên trong nó cũng đã thay đổi rồi. Bên VUS 2.5 thì nó sẽ có những cái icon bên ngoài đây, kế bên cái tiêu đề. Nhưng mà còn bên phía VUS 3.0 thì nó đã mất đi hết rồi, nó chỉ để lại chữ thôi. Trong cái phần giao diện của VUS 3.0 thì mình thấy rằng là có cái sự học tập của những cái giao diện One UI đến từ Samsung. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có những cái thay đổi giao diện khác, ví dụ như là bên trong cái phần apping ở đây. Đây là những cái thay đổi nó rất là nhỏ thôi và nó đã giúp cho cái phiên bản VUS 3.0 này nó tăng thêm cái sự tùy biến. Đó, không còn phụ thuộc quá nhiều vào cái giao diện Android thuần nữa. Các bạn sẽ thấy là trên cái phiên bản VUS 2.5 thì nó gần như là của Android thuần luôn. Chứ còn trên phiên bản VUS 3.0 thì nó đã khác rồi. Đó, nhìn thì các bạn sẽ thấy rằng là trông nó cũng sẽ to hơn và dễ nhìn hơn rất nhiều. Chứng tỏ đây cũng là một cái sự gì đó nghiên cứu và tập trung thay đổi của Vsmart. Đây là được mình đánh giá rất là cao các bạn nhé. Tại vì họ cũng chỉ là mới bước chân vào thị trường Việt Nam rất là sớm, không có quá nhiều cái kinh nghiệm về mảng phần mềm như thế này, cho nên là chúng ta không thể nào so sánh với những hãng sừng sỏ như là Xiaomi hay là Oppo hay thậm chí cả Apple nữa. Đây là điều rất là vô lý. Đó, cho nên là thậm chí là cả Bphone đi cũng không thể nào so sánh được. Và ở cái thanh thông báo trạng thái đây thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái phần đồng hồ và phần pin ngày thứ nữa nó cũng đã di chuyển về phía giữa trung tâm màn hình, nó rất là giống với lại One UI luôn. Còn đối với lại trên phiên bản VUS 2.5 thì nó vẫn như thế. Nó trông rất là giống với một phiên bản thuần. Như vậy thì các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ là sự kết hợp giữa Android thuần và của One UI luôn. Đây là một điều mình thấy rằng là cũng đáng để học tập. Trên cái chiếc máy này thì nó cũng sẽ có những cái thao tác về cái phần viền tràn cảnh đó các bạn à. Ở đây thì các bạn có thể tùy chỉnh trong cái mục hiển thị này, kéo xuống ở phần cuối cùng và chọn vào cái mục thanh điều hướng. Mục thanh điều hướng thì các bạn có thể là điều hướng bằng cử chỉ. Cử chỉ ở đây thì nó cũng sẽ có những cái hiệu ứng animation giống như là trên cái phiên bản Android 10 hoặc là Android 11 vậy. Hiệu ứng animation nó giống hoàn toàn luôn. Còn trên phiên bản VUS 2.5 thì chúng ta cũng sẽ có những cái thao tác nó tương tự như thế. Nhưng mà về cái phần animation cũng như là cái giao diện của nó thì cũng sẽ khác hơn. Ở đây các bạn sẽ thấy nó màu đen này, thay vì là trên cái phiên bản VUS 3.0 thì nó là màu trắng. Ngoài ra thì chúng ta sẽ cũng có một cái giao diện đa nhiệm khác hơn so với lại phiên bản VUS 2.5. Đó, và con này thì nó cũng sẽ hỗ trợ cho chúng ta là chia hai màn hình luôn ở cái mục đây. Còn đối với lại trên chiếc máy này thì lại không có. Đó, các bạn sẽ thấy này, không có chia hai màn hình mà con này nó sẽ có này. VUS 3.0 nó sẽ có các bạn nhé. Đó, khi bấm vào thì đây, chọn thêm một ứng dụng khác nữa là được chia màn hình rồi. Còn con này thì không. Ngoài ra thì chúng ta sẽ còn có thêm là một cái app thời tiết ở đây nữa. Nó có tên là Vsmart thông tin. Ở đây thì các bạn sẽ có là cập nhật rất là đầy đủ những thứ liên quan về thời tiết luôn. Và những cái hiệu ứng animation trong nó cũng rất là hiện đại và đẹp nữa. Đó, các bạn có thể thấy này, kéo xuống nữa. Rất là đầy đủ luôn. Còn trên phiên bản VUS 2.5 thì nó sẽ không có. Kể cả là về cái phần quản lý bộ nhớ thì nó cũng đã khác rồi. Cái trình quản lý file thì các bạn sẽ thấy rằng là cái giao diện nó cũng thay đổi đi một chút ít về cái phần icon cũng như là cái cách bố trí, nó khác đi một tí thôi chứ không quá nhiều. Nhìn chung thì nó cũng sẽ khiến cho chúng ta có một cái trải nghiệm nó hài hòa hơn so với lại phiên bản VUS 3.0 mới. Và một điểm nữa các bạn cũng có thể thấy được luôn, đó chính là về cái phần lịch của chiếc máy này. Ở đây thì mình sẽ bấm vào cái mục lịch biểu các bạn nhé. Thì các bạn sẽ thấy này, cái giao diện nó hoàn toàn khác luôn. Và đối với lại trên phiên bản VUS 2.5 như mình đã nói thì nó rất là giống với lại Android thuần. Đến với cái mục tháng thì sao? Đến với cái mục tháng thì ở đây chúng ta cũng vẫn sẽ có, đó chính là một cái giao diện khác luôn.
Ở đây thì cả hai cái phiên bản này nó đều có cho chúng ta, đó chính là ngày âm và ngày dương. Cho nên điều này thì mình cũng sẽ không có gì đánh giá nhiều cả. Cái này nó mang cái tính chất gọi là vùng miền địa phương rồi, nên Vsmart đã nhận ra cái điều này và tích hợp nó ngay từ ban đầu rồi, chứ không phải là đến bây giờ mới có. Nó chỉ thay đổi một tí về phần giao diện thôi. Ở đây thì chúng ta sẽ còn có thêm cái tính năng, đó chính là trộn mã pin ở trong cái mục quyền riêng tư nữa các bạn à. Đây, trộn mã pin. Thì trộn mã pin này thì nó như thế nào? Nó sẽ thay đổi các cái thứ tự số để các bạn bấm. Tức là ví dụ như là cái mã của các bạn nó vẫn là theo kiểu là từ 1 đến 9 đi, ví dụ như thế. Hoặc là cái mã pin cho dễ nhớ thì từ 1 đến 4. Nhưng mà thay vì là nó sẽ để một cái vị trí bàn phím T9 như thông thường, thì giờ đây nó sẽ tráo số này. Nó tráo hết lộn xộn tất cả vị trí các phím luôn, để giúp cho khi mà những kẻ xấu họ nhìn vào, họ sẽ rất là khó biết được rằng là vị trí này là cái nút nào, vị trí kia là cái nút nào. Từ đó thì nó cũng sẽ giúp cho chúng ta có một cái bảo mật tốt hơn. Ngoài ra thì chúng ta sẽ còn có thêm những cái tính năng khác được gọi là cập nhật ẩn, ví dụ như là chống gián điệp này, rồi cũng như là những cái app locker. Nhìn chung thì những cái tính năng này nó thiên hướng về bảo mật và nó cũng sẽ giúp cho cái vOS 3.0 này nó trở nên tốt hơn với người dùng. Và mình đánh giá rằng là đối với bản vOS 3.0 lần này thì mình thấy rằng là nó tập trung thay đổi về cái phần giao diện để trông nó hiện đại, nó hợp thời hơn, là một điều rất là đáng khen rồi. Mặc dù là nó không có thật sự là quá nổi bật, nhưng mà những thứ chúng ta thấy được nó thay đổi và nó thật sự rất là phù hợp với chúng ta ở thời điểm hiện tại. Đây là một điều rất đáng khen cho Vsmart rồi. Dù sao thì như mình đã nói, Vsmart họ cũng chỉ mới thâm nhập vào thị trường smartphone cách đây chỉ là 1-2 năm thôi. Cho nên là về cái việc mà gọi là cái độ chín của họ thì vẫn chưa đến. Về phần mềm thì mình hy vọng trong tương lai sẽ có những phiên bản vOS 4.0 hoặc là 5.0 có những cái cải thiện nó tốt hơn, và bắt đầu nó sẽ được thêm những cái hiệu ứng animation trong nó sẽ đẹp như là trên MIUI 12 hoặc là mượt như là trên iOS 14 vậy các bạn à. Ok, và đó là những gì mình muốn gửi đến cho các bạn trong video của ngày hôm nay. Còn các bạn nghĩ sao về chiếc máy này thì xin hãy để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận của video nhé. Xin chào và tạm biệt.